thức tròn đêm nay để nhớ thương em. Anh nghe tình yêu nhắc nhở em đêm. Xin chào quý khách hàng, hôm nay sẵn tiện test cái bộ karaoke với cái con micro này. Hôm nay thì có thanh niên cao to đẹp trai đến cửa hàng hát cũng ok, sẵn tiện thì em quay video cho mọi người xem luôn, xem cái con mít cùi bắp này á. Nhiều khách hàng comment trên kênh nó là con mít này mít cùi bắp, thì xem cái con mít cùi bắp này nó có cùi bắp hay không ha, hay nó ra cùi mía không chừng. Con này giá cửa hàng em đang bán ra là 21.800.000 đồng nha mọi người. Thì em sẽ kết hợp cái con này em sẽ kết hợp với lại cái con mít sơ này. Chơi cái con cùi bắp thì nó phải đi chung với lại con mít sơ cùi mía ha, chứ mình không có chơi đầu ngon, chơi đầu cùi bắp thôi được rồi. Với lại đây nè, để em cho mọi người xem cái thân mít nè. Nè, cái thân mít cùi bắp là nó vậy nè. Đó, Sure Beta 87A. Cái con này cùi bắp mà hát hò gì ha mọi người ha. Nhiều khách hàng ta comment trên kênh á. Thì hôm nay mình chơi dàn cùi bắp. Con đẩy em sẽ dùng là con Behringer NU6000 nè. Đó, thấy chưa, con đẩy này cũng cùi bắp luôn. 7.900.000 con. Thanh lý ha, mới can xà beng đập thùng độc hợp, hàng 100%, mới can xà beng luôn. Em sẽ đánh qua cái con cặp loa này nè, để em đứng xa xa ra cho nó rộng ra ha mọi người. Cặp loa sẽ là loa CAF cá heo. Cá heo á, cá heo là con cá heo W12+. Nè, quy một bầy đây nè. Bầy cá heo nằm đây. Nhà còn bầy cá heo nữa ha mọi người. Rất là nhiều cá heo luôn. Ngoài cá heo thì em còn có cá cọp đằng kia nữa kìa. Kia là con E3 ha. Để đi qua con E3 cho mọi người nghía. Con này đã lắm nha. Từ từ em đăng video. Con này tiếng nó đã lắm. Nó hay cái kiểu như nào ta? Nó như nào? Con kia là con cá heo, con này con cá cọp. Hai con này nó cũng cá với nhau đó. Dàn A3 nhìn đã không? E3 nhìn nó sáng choang, sáng trưng rồi, thấy chưa? Đồng bộ luôn ha. Mic E3, vang E3, quản lý nguồn E3, đẩy E3, sub E3, loa E3. Đó, cái gì cũng ba hết ha. Bữa sau em làm loa E4. Rồi, em sẽ test thử cái bộ dàn cùi bắp bằng đây cho mọi người cùng xem nha. Rồi, nhạc vô. Nhiều đêm thức tròn nhớ thương em. Nhớ quá làm sao tròn đêm nay để nhớ thương em. Anh nghe tình yêu nhắc nhở em đêm. Nhớ từng nụ cười anh mất, nhớ lời ngọt ngào của em. Giấc mơ dịu yên, biết giờ này em có nhớ anh không? Có nghe tình yêu thức dậy trong lòng? Đêm từng bao thời gian đến. Bóng hình người mình yêu mến, ôi nhớ gì hơn nhớ người yêu. Em ơi, lòng anh thì rất chân thành, ước nguyện trọn đời yêu em, chớ đừng giận hờn anh nhé.
chia lìa sẽ làm tội nghiệp anh lắm. Đã thương nhau chớ phụ tình nhau, thương tròn đêm nay để nhớ. Sương rơi lạnh cắm cành vẫn im lìm. Ước gì mình đừng ăn cánh, ước gì nhà mình trùng vánh, hai đứa mình thức trắng